Xin chào các bạn, đây là hũ bông cải ngâm chua ngọt các bạn. Từ bông cải mình hái ngoài vườn của mình á, rất là tươi và ngon. Thì mình ngâm cái này thì mình bảo quản trong tủ lạnh rất là lâu, độ khoảng 5-6 tháng, ăn vẫn rất là giòn và ngon, chua chua ngọt ngọt ha. Thì cái này mình ăn với cơm, ăn với bún rất là ngon. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để làm bông cải ngâm nước tương bữa nay các bạn. Thì hai cái bông cải này thì mình hái ngoài vườn của mình. Thì nó không có lớn lắm nhưng mà rất là tươi và ngon. Thì hai cái bông cải này là khoảng một phao, khoảng gần nửa ký ha các bạn. Thì mình có một củ cà rốt, nửa củ cải trắng, một mớ gốc hành. Thì ở đây mình không có củ kiệu thì mình dùng gốc hành, mình ngâm chung ăn cũng rất là ngon. Thì mình có một củ tỏi và một ít ớt hiểm này mình hái ngoài vườn mình luôn đó các bạn. Gia vị mà để ngâm bông cải á thì mình chuẩn bị là một khắp đường, nửa khắp giấm và một muỗng canh muối. Và sau đây mình bắt tay vào làm nha. Và bây giờ thì mình lấy một cái thau nước, mình bỏ vào đây một chút xíu muối, chừng khoảng 1/3 muỗng cà phê muối ha các bạn. Mình quậy đều. Thì bây giờ thì cái củ cải trắng này nè, mình đã gọt vỏ và mình đã khứa vậy cho nó thành cái bông á, thì mình cắt mỏng. Tùy theo các bạn thích ăn dày hay mỏng ha. Nếu mà mình làm mỏng quá thì nó ăn sẽ không giòn, còn nếu mà làm dày quá thì khi mình ngâm thì nó hơi bị lâu thấm. Các bạn, mình cắt như thế này là được rồi, thì mình bỏ vô đây mình ngâm luôn ha. Còn đây là cái củ cải đỏ thì mình cũng khứa thành bông này như thế này, rồi thì mình cắt mỏng luôn. Xong ha. Thì bây giờ thì tới cái gốc hành các bạn. Gốc hành thì mình lấy thì mình lựa cái gốc thôi, thì mình cắt đi cái rễ phía dưới. Thì tại vì đây mình không có củ kiệu, nếu mình có củ kiệu thì mình ngâm chung luôn rất là ngon. Nhưng mà các bạn không có củ kiệu thì mình ngâm cái gốc hành này á, khi nó chua ăn cũng rất là ngon các bạn. Bỏ vô đây mình ngâm luôn. Dạ, thì bây giờ thì tới cái bông cải. Dạ, thì bông cải thì mình bỏ vô mình ngâm luôn cho cái nước muối, thứ nhất là nó ra sâu, thứ hai nữa cho nó xìu xìu xuống bớt, ra bớt nước đó các bạn. Dạ, thì cái này thì bây giờ mình ngâm nước độ khoảng 10-15 phút cho nó ra đi những cái chất dơ với nó xìu xuống ha. Vì cái này là ớt hiểm thì mình lặt đi cái cùi. Nếu các bạn nào muốn ăn cay thì mình có thể cắt lát luôn. Còn là tỏi, mình lột vỏ ha. Thì ba cái rau cải này thì mình ngâm nãy giờ chắc cũng được 10-15 phút rồi. Mình vớt ra ha. Thì bây giờ mình đổ cái nước này, mình sẽ lấy một cái nước lạnh để mình rửa lại lần nữa cho nó sạch. Thì giờ mình lấy thêm một cái thau nước lạnh nữa, mình bỏ qua mình rửa thêm một nước nữa nha. Dạ, thì bây giờ mình để cho cái này cho thiệt là ráo. Nếu mà có nắng thì mình đem ra mình phơi độ khoảng 20 phút thì nó mau hơn ha các bạn. Thì khi nó hơi héo héo như vậy mình làm nó sẽ ngon hơn. Thì đây mình chuẩn bị là 2 cốc nước lạnh để mình pha nước mình ngâm bông cải ha các bạn. Thì đây là một khắp đường mình đã chuẩn bị, mình bỏ vô. Nửa khắp giấm, một muỗng canh muối. Thì mình quậy đều lên. Thì cái này mình không cần nấu, nhưng mình nhớ là quậy đều thiệt là tan. Dạ, thì mình để đây cho nó tan xíu đi.
Đây thì mình đã chuẩn bị một cái hũ để mình sẽ bỏ cái củ cải vào mình ngâm. Thì cái hũ này á, trước khi mình ngâm á thì mình đã tráng qua sơ cái nước nóng, mình để thiệt là ráo cho nó sạch, thì mình ngâm như vậy thì để được lâu hơn, cho củ cải của mình với lại bông cải á, nó không bị hư ha. Thì đây là tỏi với ớt, mình bỏ chung với lại bông cải luôn, mình trộn đều. Thì bông cải với củ cải này thì mình đã phơi cho nó ráo, thì là ráo hơi héo lại một chút xíu rồi, mình bỏ vô cái hũ này. Cái này mình bỏ đầy cũng không sao, tại vì khi mà mình đổ cái nước giấm đường vô á thì nó sẽ xìu xuống một mớ. Dạ, coi như xong, vừa đủ ha. Dạ, thì bây giờ cái hỗn hợp giấm đường của mình đã tan rồi thì mình đổ vô trong cái hũ. Vừa đủ luôn nè các bạn, vừa ngập luôn. Coi như mình đã hoàn tất cái hũ bông cải ngâm chua ngọt rồi các bạn. Cái này thì nếu mà các bạn muốn ăn liền thì mình để bên ngoài 1 ngày 1 đêm có thể ăn. Còn nếu mà các bạn chưa muốn ăn liền thì mình để vào tủ lạnh khoảng 2 ngày thì ăn được ha. Thì cái này giữ được trong tủ lạnh rất là lâu, độ khoảng 5 đến 6 tháng cũng không có sao ha. Vẫn rất là giòn, chua chua ngọt ngọt, rất là ngon. Thì thôi, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thích, xin bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye.